Đây là dưa chuột phun nước, một loài cây có khả năng bắn hạt giống như súng tiểu liên. Trong tự nhiên, để sinh tồn và phát triển, thực vật phải sử dụng rất nhiều chiến lược khác nhau để phát tán hạt giống. Có cây nhờ động vật, có cây nhờ gió và cũng có loài lại tự dựa vào chính mình như cây dưa đặc biệt này. Bên trong quả dưa tập trung các hợp chất như glucoside, elaterinidin tạo ra lực hút nước cực mạnh từ thân cây qua màng tế bào. Kết hợp với lớp vỏ quả rất dai, áp suất bên trong có thể lên tới 15 atmosphere, tức là gấp 7 lần áp suất lốp xe ô tô thông thường. Chính áp suất kinh khủng này đã đẩy hạt giống bắn ra với vận tốc 20 m/giây. Tuy cùng họ với bầu bí, nhưng cây này chứa độc tố cucurbitacin và elaterin cực kỳ nguy hiểm. Nếu nuốt phải, chúng có thể gây nôn mửa, tiêu chảy cấp, co giật, thậm chí là tử vong.